Right. So after implants, we're going to the next step, that is biofilm management in orthodontics. Sau cái phần implant hồi nãy thì bây giờ mình muốn chuyển qua cái phần cũng khá quan trọng là việc kiểm soát mảng bám đối với những cái điều trị nha. Just to remind you, biofilm is invisible. It sticks very tightly to the teeth and prosthesis, and it is very intelligent. Thỉnh nhắc lại là cái màng sinh học nó là một cái màng không thể nhìn thấy được và nó bám chặt vào cái bề mặt, ví dụ răng hay là cái cố định. We all agree that we have such pictures in our clinics. Chúng ta đồng ý hơn là những cái tình hình khá là dễ nhìn gì khi mà ở trong những cái phòng điều trị. But which patient will come to you if they have teeth like this for ortho treatment? Nobody. Yeah. Tuy nhiên những cái hình ảnh này nó chỉ là hình ảnh thôi, còn những bệnh nhân thật sự của mình đã tới thì nó có thật sự là như những cái hình ảnh này không? Đó là không phải. The kind of patients when we see the patient are like this. Thậm chí mình cũng có thể gặp được những bệnh nhân đang điều trị xảy ra những cái vấn đề kinh khủng như vậy. You have overgrown gingiva. Xảy ra tình trạng là cái nướu chỉ dưỡng, Bleeding in pockets. chảy máu ở cái nướu. Mucogingival problems. Cái niêm mạc xung quanh cái răng nó xảy ra vấn đề cụ thể là cái tường nướu. And demineralized white spot lesions. Hay là trên bề mặt răng thì xuất hiện những cái mảng bám đổi màu, những cái xe tinh sớm, những cái phần bị đổi màu trên bề mặt răng mất khoáng. You all agree with me? Các quý anh chị quý bác sĩ có đồng ý với lại thầy không? Đồng ý với thầy? Can you see? Raise of hands. You all agree with me? Yeah. We can prevent almost all of this with maintenance of biofilm. Chúng ta có thể giải quyết vấn đề này bằng đúng chỉ nhớ một cách thôi, đó là kiểm soát cái màng sinh học. So let us going to see how ortho treatments affect oral biofilm and also how fight of oral biofilm during ortho treatment. Chúng ta có hai cái câu hỏi ra. Câu hỏi thứ nhất là làm thế nào, là cái điều trị chỉnh nhang nó ảnh hưởng đến cái màng sinh học như thế nào. Cái thứ hai đó là cái việc kiểm soát cái màng sinh học ở trong suốt quá trình điều trị chỉnh nhang như thế nào. Patient with natural teeth itself have a problem maintaining biofilm. Sẽ có những vấn đề vậy là thậm chí những cái răng tự nhiên nó cũng có những vấn đề liên quan đến màng sinh học. Imagine having wires, brackets and bands inside your mouth. Is it easier or difficult to clean the biofilm? Thì bây giờ hãy tưởng tượng xem trong miệng nếu mà đeo những cái mắc cài, những cái cụ, những cái khâu, những cái dây thì cái việc kiểm soát màng bám nó sẽ như thế nào? It becomes very difficult. Nó sẽ trở nên rất là khó khăn. Your biofilm is completely covering the teeth. Cái màng sinh học sẽ bám ở hầu hết cái bề mặt. Different kinds of bacteria are around the brackets. Có rất nhiều các loại vi khuẩn khác nhau bám xung quanh cái mắc cài. Both your DK or caries causing bacteria and also periodontal infection bacteria, both will increase. Thì những cái vi khuẩn gây sâu răng hay những cái vi khuẩn gây ra bệnh răng nha chung nó sẽ tăng trong trường hợp để mắc cài. Your caries bacteria will be in this area and your gums infection causing bacteria will be in this area. Thì những cái vấn đề liên quan đến răng thì nó sẽ xuất hiện ở phía dưới, ở phần viền cắn, ở phía dưới mắc cài. Còn những cái vấn đề liên quan đến phần dưới thì đa số ở phía trên cái phần ở phía dưới nướu của mắc cài. So
Above the brackets it is caries, below the brackets it is gum infection. Chúng ta sẽ mất là nó sẽ tùy đến mắc cài bởi những cái nhiệm vụ liên quan đến lưu. In a normal patient without brackets, normally the inner aspect, that is the lingual surface, will have more of biofilm. Đối với những trường hợp mà không đeo mắc cài bằng tự nhiên á, thì cái màng sinh học, cái màng bám á, thì nó sẽ chiếm đa số ở cái mức tự. But in a patient with brackets, your labial surface will have more bacteria. Tuy nhiên đối với trường hợp mà đeo mắc cài á, thì những cái màng sinh học, những cái màng bám á, nó sẽ phải chiếm ngoài mặt ngoài nhiều hơn. It is very simple because there is wires, there is brackets. It is very difficult for the patient to clean. Nó dễ hiểu thôi. Lý do tại đâu? Tại là những cái mắc cài, những cái dây cu, những cái câu nó làm cho bệnh nhân khó để có thể tiếp cận vệ sinh được. Normally, the labial surfaces like central incisors, lateral incisors, canines, it is very easy to clean when you don't have brackets. Nó dễ hiểu hơn khi mà những cái răng, ví dụ răng từ giữa, răng từ bên hay là răng thì nó rất dễ để mà vệ sinh đối với những trường hợp không có mắc cài. But all this will change when you have brackets. Your lateral incisors and canines are known to have the maximum biofilm accumulation. Tuy nhiên nó sẽ rất là khác khi mà bệnh nhân đeo mắc cài. Thì những bề mặt bên ngoài này nó sẽ bám rất là nhiều, tồn tại những cái màng sinh học rất là nhiều, rất là cao. Because mostly your lateral incisors are retrocline and your canines are tilted. Thì nó dễ thôi, ở cái vùng ví dụ là cái răng nang lên thì nó sẽ hơi một vô xí, còn ở cái răng từ bên hơn là vô xí, còn đối với cái răng nang thì nó là vùng chuyển tiếp của vô hàm thì nó sẽ hơi xoay xí. As I told you, even where there is composites around the brackets, there also bacteria will be more because that area is rougher. Thì những cái vùng xung quanh cái mắc cài nó sẽ tồn tại những cái bề mặt composite, những cái chất gắn mắc cài cho những cái cái đó thì nó vẫn còn có tồn tại. Thì những cái bề mặt đó nó bị khô ra, nó sẽ dễ bám những màng bám trên bề mặt. If the bacteria forms on the brackets, we need not worry because it is a steel and it is not affect the teeth. Yeah. But if bacteria affects on the composites or the cements, it tends to attach to the teeth more. Thì đối với những cái màng bám mà bám ở trên bề mặt mắc cài phía ngoài đi thì nó mình không cần quan tâm trên nhiều lắm. Tuy nhiên đối với những màng bám mà bám trên bề mặt ví dụ là composite hay là những cái xi măng gắn mắc cài dưới thì nó sẽ ảnh hưởng đến khả năng. So this is what happens after the ortho treatment. The cement area becomes rough, demineralized, and you will have a lot of problems. Ở đây là cái hình ảnh thể hiện sau khi khám mắc cài thì ở những cái bề mặt của cái công sức hay là cái xi măng gắn mắc cài dưới thì có thể thấy là cái lớp dơ nó rất là dơ và nó sẽ là gây những vấn đề. But dental caries is not the main problem, but the main problem is white spot lesions. Cái vấn đề sâu răng thì độ sâu thì không phải là vấn đề lớn ở đây, mà vấn đề lớn ở đây là những cái xen sớm đối với trắng chiếm tỷ lệ cao. Only about 5% of the patients with orthodontic brackets end up having decay, but 70% will end up having white spot lesions. Thì đối với những bệnh nhân khám mắc cài đó, thì cái tỷ lệ là bị sâu răng là dưới 5%. Tuy nhiên là những cái sản thương đốm trắng sớm á, thì đạt chiếm tới 70%.
And this white spot lesion is nothing but the demineralized areas that you see here. Thì những cái sâu răng có lỗ thì xuất hiện rất không, và những cái xen cương mà mới chớm tạo ra những cái màu đáng đục này và những cái ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ, đến cái khoái hóa của người ta. It takes only 4 weeks or 1 month for this to happen. Cái vấn đề này sẽ diễn ra là 4 tuần hoặc là 1 tháng để xảy ra vấn đề này. And yes, Sẽ thương sớm sẽ làm trong 4 tuần. And we normally see the patient for the next appointment only after 4 to 6 weeks. Và mình chỉ có thể khám bệnh nó là sau 6 tuần, 4 tuần đến 6 tuần vậy. And this happens in that 1 month that you don't see the patient. Và cái vấn đề này sẽ diễn ra là trong vòng 4 tuần là 1 tháng. Vậy là tra sau đó mà cái vấn đề nó diễn ra trước đó. So how can you solve this problem? It is by teaching the patient how to maintain. Vậy thì làm sao để có thể kiểm soát được vấn đề này? Bằng cách đó là dạy họ cách để duy trì, cách để kiểm soát. So that the patient can have effective home care routine. Vậy nên bệnh nhân sẽ có cái kỹ thuật để có thể kiểm soát được cái vệ sinh răng miệng tốt tại nhà. And what is that routine? It is cleaning with a single tufted brush around the brackets, and also using interdental brushes to clean in between the teeth and also behind the wire. Thì có thể sử dụng những dụng cụ là cái bàn chải đơn hoặc là có sử dụng thêm cái bàn chải kẻ để kiểm soát xung quanh cái mắc cài hay là dưới cái dây cung. And trust me, if you teach your ortho patients about all this, they will love you for that. Nếu mà chúng ta dạy bệnh nhân những cái cách sử dụng những cái dụng cụ này thì bệnh nhân sẽ yêu mến nó, sẽ quý mến nó. Because the patients have a problem and nobody is teaching them how to do. And if you can be the first dentist who is teaching them how to do and give them the right tool, they are your patients for life. Vì sẽ không có ai dạy họ hay là hướng dẫn họ kiểm soát những vấn đề này. Nếu bạn là nha sĩ mà bạn là người hướng dẫn thì bạn là người đầu tiên hướng dẫn cung cấp thông tin cho bệnh nhân đó, thì bệnh nhân sẽ cảm giác rất là yêu mến bạn và sẽ là bệnh nhân của bạn thời sau. The white spot lesions within the first 6 months of treatment, of ortho treatment, more than 40% will happen. After that, it slowly progresses to around 46%. Cái mà tỷ lệ xen cương đốm trắng sớm xuất hiện trong vòng 6 tháng đầu tiên của niên trắng là bên 8%, còn sau đó trong vòng 12 tháng thì tỷ lệ sẽ tăng lên 46%. So don't wait for the disease to occur. Start prevention on the day you are placing the brackets. Đừng có chờ cho đến khi nào mà những cái bệnh lý diễn ra mà thực hiện những cái phương pháp phòng ngừa để mà hạn chế, để mà ngăn chặn vấn đề xảy ra. After bracket placement, teach them how to clean the teeth, how to clean the bracket, how to clean the wire and beneath the wire. Sau khi gắn mắc cài thì ngay lập tức là ngay sau gắn mắc cài cần hướng dẫn bệnh nhân cách vệ sinh như thế nào là hợp lý, là cần vệ sinh cái răng như thế nào, cái xung quanh mắc cài như thế nào, ở phía dưới cái dây cung như thế nào. Just don't be happy fixing the brackets. Show the patient what happens if they don't do. Show pictures of bleeding, show pictures of white spot lesion, decay in other patients to tell them, if you don't maintain, you are also going to have this.
Thì đừng có vội mà mừng rỡ khi mà với cái mắc tài xong á, sau đó không chịu nhân hãy nên hướng dẫn bệnh nhân ngay sau khi cái mắc cài, hướng dẫn một cách đó là sâu là đưa cho họ xem những cái vấn đề có thể hiện ra nếu mà không kịp phương pháp phòng ngừa, là ví dụ là chảy máu nướu, sâu răng, những cái xe hư đốm trắng sẽ xuất hiện nếu mà không kịp duy trì hay là phòng ngừa sau đó. So this is how you place the 5460 ortho brush on the wire. There will be a small groove here that will go and place itself on the wire. Cái hình ảnh này thể hiện cái cách đặt cái bàn chải có ví dụ là 5460 của hãng thành, nghĩa là cái bàn chải này ở phía giữa nó sẽ có 5 cái hàng lông, và ở cái hàng lông chính giữa nó sẽ ngắn hơn so với cái bàn chải thông thường là sử dụng để mà đặt cái góc là 90 độ, nghĩa là cái hàng lông ngắn đó nó sẽ đặt ngay chính giữa ở trên cái cung. In a normal teeth, you place the brush at 45 degree, but when you have wires, you cannot do that. You have to place it at 90 degree here. Đối lại ăn bình thường á, thì cái góc đặt thường là 45 độ. Tuy nhiên đối với lại cái trường hợp mà mắc cài như vậy á, thì không thể nào đặt 45 độ để xong được, mà nên đặt là 90 độ. So this is how this groove will come and clean the brackets. Cái hình ảnh này thì thể hiện ra là cái bàn chải nó tiếp tục nó vệ sinh mắc cài như thế nào. So does ortho treatment affect periodontal health? We all saw that it causes white spot lesions and decay. Now we'll see whether it causes periodontal problems as well. Vậy thì cái điều trị chỉ nghe nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe môn nhân chung xung quanh như thế nào, ngoài cái việc mà nó gây ra những cái xen thương hơi chớm hay là những cái sâu răng, thì nó còn ảnh hưởng đến vấn đề nhân chung. The first thing that we see is gingivitis associated with ortho treatment. There is redness, there is bleeding. Thì ở cái đầu tiên là thể hiện cái viêm nướu có liên hệ với điều trị về trị nhan, thì có những dấu hiệu là cái nướu nó bị sưng, nó bị đỏ, nó chảy máu. It is because of the biofilm plus local factors like rough teeth, tilted teeth, etc. Thì nó là do là có xuất hiện cái biofilm và hoặc là những cái yếu tố tại chỗ. Second, you have gingival recession. You have lack of gums. This is because of lack of vestibule space, less attached gingiva, thin bone, plus biofilm. Ở cái vấn đề thứ hai là vấn đề liên quan đến ruột nướu, thì ở trường hợp này thì ghi ra là do những cái vấn đề liên quan đến da chu, ví dụ là cái nướu sinh hóa bị thiếu, hay là cái mô xương ở phía mặt ngoài nó ít, và do sự xuất hiện của lớp màng sinh học. You also sometimes see this overgrown gingiva. This is because of the thick biotype of gingiva as well as biofilm. Ở trường hợp thứ ba là có liên quan đến sự tăng trưởng quá mức của nướu, thì nó do cái dạng của cái nướu, dạng sinh học của nướu và cái sự xuất hiện của màng sinh học. So you can see in this, one thing is common in all the problems, that is biofilm. Thì chúng ta có thể thấy là tất cả những vấn đề ở đây khi mà nhìn đến cái nguyên nhân của nó thì đều có sự đóng góp của lớp màng sinh học. So if you control biofilm, you can bring down all the diseases to a great extent. Nếu mà chúng ta kiểm soát tốt lớp màng sinh học thì chúng ta có thể là giảm thiểu nguy cơ của những vấn đề này xảy ra. So what are the risk factors or the risk sites for oral diseases? The first thing is normally interdental spaces, occlusal surfaces where you have deep pits and fissures, gingival sulcus, and out of occlusion teeth. These are the normal
areas where there is problem. Thì những cái vị trí, những cái phần nào nó có nguy cơ để những cái tình trạng bệnh lý ở vị trí này. Và vị trí đầu tiên là cái vùng nhan răng IDS, là interdental space, là cái vùng nhan răng. Cái thứ hai là cái bề mặt nhai, thì đối với những cái răng cuối sau đó, thì bề mặt nhai có những cái rãnh hố răng sâu đó, thì nó cũng sẽ dễ bám mẹ bám. Cái thứ ba là những cái lú, những cái vùng lú ở phía dưới. Còn cái thứ tư là những cái răng nó bị lệch thành cắn, nó bị lệch khỏi ngoài của cắn, thì nó sẽ dễ bám mẹ bám. But ortho patients are a special case. They have additional risk areas. That is the ortho appliance areas, around the appliance, and hard to reach areas. Đối với những bệnh nhân mà nhiều răng thì nó còn có những cái vùng nhiều hơn nữa. Đó là những cái vùng liên quan đến những cái tuyến cụt, tuyến răng, những cái vùng xung quanh cái tuyến cụt, hay là những cái vùng khó tương tự. So we have a Latin saying called locus minoris resistente. That is, there is no resistance in certain areas where you cannot use them properly or access them properly. Okay? Thì cái vùng nhan răng nó là một cái vùng kháng, gọi là locus minoris resistente, là vùng kháng nhỏ tại chỗ. Thì ở cái vùng này nếu mà mình vậy là nó sẽ hơi khó đi những dịch vụ trong những vùng này. You are all aware, if you chew well, the biofilm is controlled to a certain extent. Nếu mà chúng ta nhai một cách bình thường thì cái lớp màng sinh học sẽ kiểm soát một phần nào. It becomes self-cleansing. Nó sẽ là tự làm sạch đó, cơ chế tự làm sạch. But if you have orthodontic appliance, there is more plaque in areas where there is no mastication, no salivary flow, or the non-keratinized areas and unreachable areas. Tuy nhiên nếu đối với những bệnh nhân mà đang đeo móng cài thì bệnh chưa đeo móng cài thường sẽ hướng dẫn bệnh nhân là hạn chế ăn nhai, rồi cái tỷ lệ nước bọt lưu thông thì nó sẽ ít, nó sẽ giảm, hay là những cái vùng mà lưu sinh hóa cũng sẽ ít, vùng lưu không sinh hóa, rồi những cái vị trí mà không thể tiếp cận bằng cái nền trạng thông thường. This all can be solved to a great extent in the sense where you don't chew, you can use a proper toothbrush. If you have less salivary flow, you can have some substitutes or enzymatic toothpaste that increases saliva. Đối lại việc hạn chế ăn nhai thì có thể sử dụng thêm những cái bài thông thường, có thể được sử dụng về mặt nhai. Rồi còn đối với trong trường hợp ví dụ là dưỡng lưu cái dòng tốc độ chạy rượu của cái nước bọt bị thiếu thì có thể sử dụng thêm một số cái kem răng có thể tăng cái nước bọt. You can use a single brush or implant Ortho 708 brush or a soft brush in the sulcus area so that you clean atraumatically. Có thể là mình sử dụng thêm những bàn chải đơn, những bàn chải đơn thì mình có thể sử dụng xung quanh cái khe nướu để mình vệ sinh vùng này. Studies have shown that interdental brushes play a major role in reducing biofilm and inflammation more than brushing and flossing. Rất nhiều những cái nghiên cứu đã thể hiện đạt báo cáo rằng cái bàn chải kẽ, cái hiệu quả của bàn chải kẽ trong việc giảm cái bệnh sinh học và những cái viêm nhiễm hơn những cái chỉ nha khoa hay là bàn chải thông thường. But the challenge is in using the right size interdental brush. If you use a bigger size brush in a small area, you will harm the tissue
If you use a smaller brush in a bigger area, you will not clean well. Tuy nhiên một cái rất là quan trọng cần lưu tâm ở đây là cần phải lựa chọn đúng cái kích cỡ của các bạn trẻ cho những vùng khác nhau. Nếu mà trong trường hợp mà sử dụng cái bạn trẻ lớn trong cái vùng nhan răng nó hẹp á, thì nó sẽ gây ra những cái vấn đề là làm tổn thương cái vùng đuôi xung quanh. Còn nếu trong trường hợp là vùng kẽ răng mà lớn mà sử dụng những bạn trẻ nhỏ thì đương nhiên rồi mình không thể nào vệ sinh sạch cái vùng đó được. You have a unique patented probe in KISHORE that measures which is the right size to be used interdentally. Thì ở hẹn KISHORE thì họ có một cái thánh chân một cái thước để đo cái kích cỡ của nhân răng, thì có thể sử dụng mỗi loại thước này để đo để xác định cái kích cỡ của nhân răng. But in ortho patients, you have to be very careful because the teeth keeps moving. You are moving the teeth front, back, covering the spaces. So you might have to check the spaces in every appointment. Tuy nhiên đối với bệnh nhân chỉnh nha, bệnh nhân đen nghiền răng đó, thì do là những cái răng đen nghiền răng nên là nó có thể di chuyển liên tục trước sau hay là kéo đuôi đó, thì những cái vùng răng răng này nó sẽ thay đổi kích cỡ theo thời gian. Thành ra mình phải cần lưu tâm còn cẩn thận đối với những cái bệnh nhân đen nghiền răng. So this is how you do. See in the first picture, the red color has entered the tooth, so you are giving a red colored brush. Hình ảnh này thể hiện là cái cách đo kích cỡ vùng nhan răng. Thì cái hình đầu tiên là cái thước đo vùng nhan răng, thì khi mà nó kết thúc ở cái màu nào thì nghĩa là cái vùng nhan răng đó nó có kích cỡ của màu đỏ. Đối với trường hợp này là kích cỡ màu đỏ. Different teeth can require different colors, that is different sizes. So you have to properly chart which tooth requires which size brush. Thì ở từng cái vùng, từng cái vị trí khác nhau, nó sẽ có những cái kích cỡ vùng nhan răng khác nhau, nên việc đo và kiểm soát cái kích cỡ của nhan răng ở từng vị trí khác nhau là cần thiết. We have charts from KISHORE, so you can give this chart to the patient to take home, so that he or she is not confused. They know which tooth, which size have to be used. Thì đây là một cái sơ đồ răng của công ty KISHORE, thì họ có một cái sơ đồ răng thì thể hiện đó là đo cái kích cỡ của nhan răng ở từng vị trí khác nhau. Thì trên cái sơ đồ này mình đo xong rồi mình có thể đưa cho bệnh nhân để họ cầm về nhà, để họ không có cảm giác là lo sợ hay là hoang mang, là họ không có biết vệ sinh như thế nào. Thì trên cái sơ đồ này họ có thể xác định được vị trí nào có kích cỡ nào và họ sử dụng bàn chải kẻ nó phù hợp. So how do you adapt interdental cleaning technique, right? Interdental space, you have to see whether it is an open space or a closed space. If it's an open space, a single brush or implant ortho 708 can be used. If it is a closed space, you will have to use an interdental brush. Vậy thì cần phải điều chỉnh bác sĩ trong việc trong những cái kỹ thuật mà vệ sinh vùng nhan răng. Ở một số trường hợp ví dụ là vùng nhan răng nó sẽ có hai loại, là thứ nhất là loại mở, là thứ hai là đóng. Thì đối với những loại mở thì có thể sử dụng bàn chải thường, thậm chí hoặc là những bàn chải đơn sử dụng trong phô hợp y tế phù hợp cho những bệnh nhân em nghiền răng. Còn đối với những trường hợp ví dụ là cái vùng nhan răng nó quá đóng đi, nó quá hẹp đi thì sử dụng cái bàn chải kẽ răng. And even where the brackets are placed on the teeth plays a major role. Some people will have centrally, most of them. Some people will have gingerly and some people near the incisor edge. So it is very important to select the right sized brush for the patient. Hoặc là trong trường hợp mình những cái mắc cài, cái vị trí những mắc cài nó ở những vị trí khác nhau, thì có những trường hợp là gần vị cánh, những trường hợp là trung tâm, những trường hợp là ở cái mũi. Thì ở những trường hợp ở vị trí mắc cài khác nhau thì cũng cần có những cái lựa chọn những cái dụng cụ khác nhau để vệ sinh. This is how you use. Select the right size, then just once in,
once out in the interdental area. Sorry, after half measure in the reverse Yeah. device, It is not the interdental. Here, the bracket position, how to yes. Say about the practice positioning, because she couldn't imagine what practice positioning effect interdental healing that is really so on picture. If it's a tight contact, you use a interdental brush. Okay? If there is spacing in between the two, then you use a implant ortho 708 or a unit of that brush to clean this area. And it depends whether your bracket is here, slightly here or here. Then you have to select the right size toothbrush, because sometimes people's teeth is very small. For some people the teeth is big. So you have to select whether you need a 5460 brush or a smart brush which is small head. So you can place it here and brush. So you have to select the right size of the brush and the angle. You have to teach. One technique will not be applicable to all the patients. You have to modify how to keep it, how to clean it in each patient. Thì thầy có vẽ trên cái bức phía trên đó, thì ở cái phần đầu tiên thầy nhắc tới cái đối lại trường hợp đó là ở cái phần nhân răng nó có mở đi, nó có một cái thì có thể sử dụng cái bàn chải đơn điều trị kim lên vào khô trong vùng này. Tuy nhiên đối lại những cái vùng mà đóng á, thì nên sử dụng bàn chải kẽ. Còn đối với trường hợp mà điều trị mắc cài á, thì ví dụ trong những trường hợp là mắc cài có thể đặt ở phía tâm, phía gần lú, hoặc là đối với những cái trường hợp mà răng nó bị nhỏ quá hay là răng lớn quá, thì cái việc lựa chọn cái dụng cụ để vệ sinh trong những trường hợp này nó cũng khác nhau. Có thể là sử dụng bàn chải 50-60 hoặc là sử dụng những bàn chải nhỏ hơn đối với những kích cỡ răng nhỏ hơn. Từ một kỹ thuật không thể là áp cho tất cả các trường hợp được, mà nên điều chỉnh lại cái kỹ thuật đó cho từng cái trường hợp khác nhau thì nó sẽ phù hợp hơn. In a normal patient, you can directly take the interdental brush and go in any angle. But here, you will have bracket and wire, and your gingiva will be here. So you cannot directly go like this. You might have to go slightly bent like this or slightly bent like this. When there is no wire and bracket, it is very easy. You can go. So you have to adapt that depending on bracket position. Thì một cái ví dụ khác nữa thì sâu lên trên đó là đối lại mắc cài, ví dụ trong trường hợp là cái mắc cài ở trung tâm đi, thì cái việc mà tiếp cận cái bàn chải kẽ một cách trực tiếp đó, thì ok nó dễ lắm. Tuy nhiên trong trường hợp mà mắc cài nó gần lú hơn thì do cái dây cuốn dây ngang hai mắc cài thì nó sẽ che mất cái phần gian răng. Thì như vậy là những cái bàn chải kẽ cần phải tiếp cận theo hướng là từ phía dưới xuống hoặc là từ phía nhai lên trên để mà có thể tiếp cận được vùng gian răng. In this image, you can see that they are going slightly below the wire and in an angle. But the thing is, you have to select the right size of the brush so that it fills up the gap between the teeth. Cái này thầy cũng thể hiện đó là cần phải lựa chọn được đúng cái kích cỡ của bàn chải kẽ cho vùng kẽ răng, thì nó mới có thể loại bỏ được hết tất cả những cái vùng gian răng và loại bỏ những cái mảnh cài ở trong vùng gian răng này. Right? So you might have to use multiple tools, as I told you, a small headed toothbrush, a single tough brush or the implant ortho 708, and also the right size of the interdental brush. So you have to use multiple tools in the patient to clean thoroughly. Vậy nên là cần phải sử dụng những cái loại dụng cụ vệ sinh răng miệng khác nhau để mà có thể
có cái chế độ vệ sinh rất tốt. Thì có thể sử dụng là bạn nhảy đơn dành cho nhân viên hoặc khô là CS8 hoặc là kết hợp thêm những cái bạn trẻ có kích cỡ nhỏ hay là kích cỡ lớn dùng cho những bệnh nhân chị em. Yes, this is the same thing what I drew there. That is what they have shown. Your angle of insertion might be a little varied. And this is how you go. You just find the correct contact point and then insert it till you hit the call area. Then you raise the brush and make it straight. Thì cái hình ảnh này thì muốn thể hiện đó là cái slide phía trước đó là cái vị trí đặt mặt cài ở những vị trí khác nhau, ở trung tâm, ở phía dưới, ở phía cánh. Thì có thể là những cái trường hợp mà mặt cài nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà đưa cái trẻ kẽ vô liên tiếp. Thì có một cái technique, có một kỹ thuật gọi là kỹ thuật tích cực dạng chữ U. Thì đầu tiên đó là cần đưa cái bạn trẻ kẽ từ phía nhai trên cái nướu để mà tiếp cận được, để mà đi vô được bước đầu tiên ở cái vùng nhân răng, rồi sau đó mình sẽ chuyển góc vuông góc lại cái vùng mà mình đang đi vô, rồi sau đó mình sẽ đi vô thành vậy. Thì cái kỹ thuật này gọi là kỹ thuật U. Nên hình dung là nó giống như vậy, khi mình đi cái hướng tiếp cận nó giống như vậy hình chữ U vậy đó. Some people will have malmoused teeth, so you cannot clean the entire interdental area from one side. So we follow something called as a V technique, where we do half from the buccal side, half from the palatal side. Một số bệnh nhân thì họ có những cái vùng răng nanh nó rất là chặt, thì có một kỹ thuật gọi là kỹ thuật T, thì có thể giải quyết được những cái vùng này bằng cách là mình đưa từ phía ngoài một phần là 50%, rồi sau mình đưa cái trong vô thì nó sẽ tạo thành một V. And in ortho patients, sometimes the space lingually might be small, buccally might be big, so you might require two different sizes of brushes, one from the facial, one from the palatal. Đối với bệnh nhân viêm răng thì cái kích cỡ ở phía mặt ngoài và mặt trong nhiều khi nó sẽ khác nhau. Ví dụ trong trường hợp này thì phía ngoài nó đang to hơn so với cái phía trong, thì như vậy cần phải lựa chọn cả hai cái loại bàn chải kích cỡ tương tự như vậy để mà vệ sinh hai phía. Right? So this is what it suggests. Which size brush can be used for. And in some patients, we use something called as X technique, where you have a space here, but it's a bigger space. So you use the brush once for the mesial surface of this tooth and once for the distal surface of this tooth, like this. So that is called an X technique. Đối với lại những cái vùng răng nanh nó to hay là tạo ra một cái vùng lớn giữa hai răng như thế này, thì có một kỹ thuật để giải quyết trong những trường hợp như vậy. Thì bạn trẻ kẽ nhiều khi nó sẽ không có tiếp cận được các bề mặt của vùng răng nanh rộng như vậy, thì có kỹ thuật tên là kỹ thuật tiếp cận dạng X. Thì có thể là ở ban đầu đưa theo hướng là từ phía gần tới, rồi sau đó cái hướng tiếp theo là đưa hướng từ phía xa tới, thì nó khi mà vẽ ra trên giấy thì có thể thấy nó tạo ra hình chữ X. Yeah, this means in the earlier slide I told for some people it will be, the bracket will be in the center, for some people it will be lower, so in any of this condition you can use this technique. Ý của Robert muốn hỏi là cái all three rocket position là gì? Thì thầy có giải thích đó là đối với cái vị trí mặt cài, ví dụ là trung tâm hay là cái vị cắn hay là cái núi đều có thể sử dụng cái kỹ thuật này. So this is how you use
First, you find the contact, then you push it in. This is the V technique, where you do half from one side, half from one side. This is the X technique, where you use it once for the distal surface of one tooth and then once for the mesial surface. But all the techniques have one common thing, 1, 2, 3. That is, find the contact area and the size, push it up to the call area, readjust the angle and push it. It's like you are not just pushing like this, you are going like this, finding the contact area, then aligning like this, then pushing. Đây là cái ảnh thể hiện là những cái kỹ thuật mà đã thể đến tới. Thì kỹ thuật đầu tiên là cái ảnh cái bên trên bên phải là kỹ thuật hình chữ V, kỹ thuật tiếp cận chữ V. Phía dưới bên phải là kỹ thuật tiếp cận hình chữ X, là đi từ phía gần và đi từ phía xa tới. Tuy nhiên tất cả các kỹ thuật này đều tuân theo 3 bước. Là bước đầu tiên là cần phải tìm được cái điểm, tìm được cái lối vào, tìm được cái điểm, tìm lối vào trước. Rồi khi mà tìm cái lối vào rồi thì bắt đầu là chuyển hướng để mà đi về cái vùng trung tâm vùng lõi của cái vùng nhân răng, rồi xong tiếp tục là để cho tới hết. So this is one of the patient. So where she is using the interdental brush, not in between the teeth, but also to clean behind the wire and to clean the bracket. She is using a bigger size perio size brush, and she is using it to clean the bracket, the hook underneath the wire, and also interdentally. So you have to select the right size and adapt it properly. Thì có một cái cách sử dụng thông minh hơn là có thể sử dụng cái bàn chải kẽ có kích cỡ lon lớn trên cái vùng có không gian ăn, không có tiếp cận nó mở, rồi dùng những cái bàn chải kẽ này để bàn chải trên bàn cài trên viên phun đường luôn. Bệnh nhân này tên là Olivera, 17 tuổi. But you have to be very careful that you don't use this big size brush interdentally. Then it can harm your gingiva. So use the right size of brush in the interdental area. The bigger brushes can be used for other purposes. Tuy nhiên thì cũng có một cái lưu ý ở đây là đối với các anh chạy kẽ có kích cỡ non dài như vậy đó, thì khi mà vệ sinh ấy, tôi lưu ý là cẩn thận nó gây tổn thương. Cái hướng tốc độ của nó sẽ có thể gây tổn thương vú. Ngoài ra thì có thể sử dụng để vệ sinh những cái phía trước này có thể tới. Because patients are sometimes lazy, they use the same brush even in the interdental area, then it can harm. So you should advise them to use the right size. Tại vì là có một số bệnh nhân thường họ lười, họ sử dụng cái bàn chải kẽ này luôn để vệ sinh ở những cái vùng tiếp cận nó không có đúng kích cỡ đối với bàn chải kẽ này, thì như vậy nó sẽ gây tổn thương vùng bàn kẽ răng đó. Thì nên khuyên bệnh nhân là sử dụng những bàn chải kẽ kích cỡ phù hợp với kích cỡ của vùng răng. Sorry? Điều ý rất quan trọng là như đây, khi các bạn là sạch cái mặt bên mắt cài á, thì cái hướng đặt của mắt của bàn chải của mình phải hướng xuống, đi từ trên đi cung xuống để mình sạch hai cái mặt bên. Trong cái động tác cái điều ý là mình để từ dưới mặt ngang để cái bàn chải các bạn sạch đi hướng cái bàn chải đẩy lên trên mặt chải, nó sẽ làm hư vú. Thành ra cái động tác của mình là cái đầu mặt chải nó đi từ phía trên để đi xuống, chứ không đi từ phía trên mình đẩy từ dưới đi lên. Dạ, thầy lưu ý là vấn đề đó. So is use of floss acceptable in a orthodontic patients, right? Some people manage it successfully, but they have to be very careful. I personally don't advise my patients to use a floss because many times the floss gets cut or entangled in brackets and a small string can be left behind or it can cut through.
But if the patient is using it and if they are comfortable, they can, but they have to be extremely careful. I personally don't tell my patients to use it. Đối với lại chỉ nhân khoa thì nó có khả năng nghĩa là nó có thể chấp nhận được nếu mà mình sử dụng nó đúng cách. Còn đối với lại thầy thì bên các nhân một thầy sẽ có một khuyên để cho thầy sử dụng về sử dụng chỉ nhân khoa cho những Việt Nam, bởi vì nó có thể ví dụ khi người sinh nó sẽ mắt cài nó sẽ cứa, nó làm cho cái chỉ nhân khoa bị đứt, thì nó sẽ tồn đọng những cái sợi bị đứt ở trên cái mắt cài, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái kiểm soát phản bán của bệnh nhân. Tuy nhiên đối với những bệnh nhân mà sử dụng chỉ nhân khoa với kỹ thuật tốt thì ok thầy cũng không có phản đối hoàn toàn. Tuy nhiên đối với bệnh nhân thầy thì thầy mong muốn là họ không nên sử dụng cái chỉ nhân khoa vệ sinh trong lúc mà mình ra. So the criteria that you should have are for selection of the brush should be soft, it should be densely packed, that means more surface area if you have more bristles. The tuft should be parallel to each other and it should be a small head. So this solves a lot of problems. Những cái tiêu chuẩn trong việc lựa chọn cái bàn chải thì ở đây thì có tới 4 tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn đầu tiên là cái sợi lông bàn chải, những cái loại sợi lông bàn chải cần mềm. Cái thứ hai là nó cần có một độ dày, những sợi lông một độ dày. Cái thứ ba là những cái sợi lông nó song song với nhau. Cái thứ tư là cái đầu bàn chải nó nên nhỏ. Sometimes people who are using medium or hard brush, they find it very abrasive for their gums and they don't clean properly. But the moment they switch to a soft brush, they are able to clean much better because it is not causing any pain. Đối với một số bệnh nhân thì họ sử dụng cái bàn chải không phù hợp với bàn chải cứng, bàn chải có độ cứng trung bình đi, thì họ cảm giác nó bị đau nên họ không có muốn vệ sinh, không có muốn chà rửa sạch. Tuy nhiên khi mà độ qua cái bàn chải mềm thì bệnh nhân vệ sinh tốt hơn, bởi vì bàn chải mềm nó không gây đau, gây khó chịu cho bệnh nhân. So this is what I told. A smaller brush can be adapted even if the brackets are gingivally placed, and a uni-tufted brush can be used to clean above the brackets. So a different kind of brush might be required in different cases. All the patients are not the same. Thì như thầy nhắc tới ở những cái slide trước thì đối với lại trường hợp thì có thể là nên sử dụng bàn chải thường nó nhỏ. Trong trường hợp này cái mắt cài nó đặt ở vị trí gần cái núi hơn, thì việc sử dụng bàn chải nhỏ nó sẽ dễ tiếp cận hơn cái vùng đó. Hay là cũng có thể sử dụng những bàn chải dạng là single, dạng 1 đến 5 để mà vệ sinh vùng xung quanh mắt cài. The trick is to adapt the brushes that you have in a safe way without causing any harm. Thì đây tôi lại tiếp thêm một ý nữa là đối với từng cái tình trạng ra khác nhau hay từng bệnh nhân khác nhau thì có những cái loại dụng cụ để phù hợp khác nhau đối với từng loại như vậy. Còn cái phần cuối cùng ở trên slide trước có thể nhắc tới là cái kẽ cùng cái dụng để vệ sinh xung quanh mắt cài. In this particular patient, you can see that he is able to maintain it okay in this area, but since there is very less space to keep here, it is getting into white spot lesion. A small headed brush would have solved this problem easily. Đối với lại hình ảnh này thì nhắc tới là trên những cái răng ở phía hàng trên á, ở quanh cửa thì bệnh nhân có thể kiểm soát một cách dễ dàng tình trạng màng bán của mình. Tuy nhiên đối với những cái răng dưới thì có thể thấy nó mắt cài nó đặt ở phía gần phần núi hơn, thì cái phần khoảng trống, cái phần khoảng ở phía này nó khá hẹp, nên việc sử dụng những cái dụng cụ nhỏ để tiếp cận những vùng này thì nó sẽ tốt hơn. Ở trường hợp này thì có xảy ra cái tình trạng là bị xen thương đúng trong xen thương mới trước. And a uni-tufted brush or a implant ortho 708 brush can be used here easily. Đây là những hình ảnh của xen thương.
this is the example of a small headed brush, and if he is not using that, this was what was happening. There was a lot of plaque, mature plaque in the gingival area, newly formed plaque around the brackets, but he was able to clean this area properly. So you have to find the right brush. Thì thầy nhắc tới là việc sử dụng bàn chải có đầu bàn chải nhỏ cho trên trường hợp như vậy là cần thiết để mà có thể loại bỏ những cái bài bán. Thì trong trường hợp này có thể sẽ lấy một cái như các bài bán rất là nhiều ở phần truyền ngắn thì có thể kiểm soát được những nguyên nhân của một ngày để kiểm soát được. How to clean the occlusal surfaces? Yes, and how to angulate your brush. Every cusp fissure has to come in contact with the brush, and more the number of bristles, better it is for cleaning the surface area, right? Thì vậy thì vệ sinh cái bề mặt nhai như thế nào đối với lại thì trường hợp của mình khám thì bề mặt nhai thì nó có thể nó không được ẩm nó bị có một test thì những bề mặt thì đương nhiên là vệ sinh để những cái bề mặt sạch thì cần phải bàn chải cần phải tiếp cận với tất cả những cái bề mặt để mà làm sạch tất cả bề mặt thì vậy nên nó là bàn chải không được thay đổi góc độ như thế. And do many patients opt for aligners here? Invisalign. Lot of patients do Invisalign. So it is easier for them to clean. But what we see is even when they are wearing aligners, that is about 22 hours a day they use, their saliva composition changes and the amount of saliva touching the teeth is reduced. So even such patients should not be thinking that, oh, I am wearing aligner, so everything is okay for me. Even they need to concentrate on special oral hygiene during aligner treatment. Vậy thì đối với những bệnh nhân mà được công ty Invisalign thì như thế nào? Thì thật chất là cũng phải cẩn trọng hơn. Từ vì đó là cái dòng chảy nước bọt hay là những cái tiếp cận trong cái bề mặt của cái trong nó cũng sẽ khác, nên đó là cái kiểm soát bài bản cũng sẽ rất cần thiết và đi cẩn trọng trong trường hợp bệnh. So as in the case of normal teeth and implants, even iTop or individually trained oral prophylaxis can help in orthodontic patients. iTop thì nhắc tới iTop là individually trained oral prophylaxis, là một cái cộng đồng, một cái triết lý để mà có thể áp dụng cho cái trường hợp nhìn răng về vệ sinh nó tốt. The trick is every tooth, every surface has to be cleaned one by one. It can take more time for the patient, but that will give you the best result. Cái triết lý ở đây là gì? Triết lý ở đây nghĩa là tất cả các răng, tất cả cái bề mặt của răng cần phải được làm sạch. Thì cái tình trạng phản bán, tình trạng bệnh sinh học mới được kiểm soát tốt. This is a video. These are the various areas how you can use the brushes, and orthodontic treatment is not causing the disease, but your lack of prevention is causing the disease. Cái điều trị chỉnh nha, điều trị miệng rắn nó không gây ra những cái vấn đề, những cái bệnh lý vùng miệng,
Tuy nhiên cái việc mà không kiểm soát, cái việc thiếu kiểm soát, thiếu duy trì, thiếu phòng ngừa thì nó sẽ gây ra những cái vấn đề bệnh lý cơ năng nghiệp. With this, I thank you all for a patient hearing. If you have any questions, we can have a Q&A session. Thì cái bài báo cáo này cũng gần như kết thúc rồi, thì tới phần Q&A, phần câu hỏi và trả lời thì quý thính giả viên, quý bác sĩ ở đây có những thắc mắc, có những câu hỏi gì